Xin chào các bạn, hôm nay thì mình có đi qua để mình kiểm tra giúp cái nhà của bà Quỳnh Trần, một người em thân thiết của mình. Thì căn nhà này đó cho bạn đây, căn cước công dân đây, không biết có làm giả hay không nha. Mướn cách đây 3 tháng, không trả tiền nhà và bỏ nhà đi, bỏ không nhà trống vậy đó. Thì bây giờ mình sẽ vô kiểm tra để cho các bạn coi, và ví dụ mà bạn nào mà cho bạn này mướn hoặc là biết về bạn này á thì liên hệ gấp Quỳnh Trần nha, chứ như thế này thì không được. Bây giờ mình sẽ vào nhà để cho các bạn coi. Rồi, đây là cái giấy báo những cái thanh toán của cái chung cư nè, nợ mấy tháng trời, mọi người thấy nè. Nói chung là cái phí quản lý á các bạn, người ta thông báo xong rồi vứt đó luôn, khỏi đóng, ở chơi vậy thôi, không thèm thanh toán gì hết. Nhà dơ hầy đó, mọi người nhìn cái sàn nè, như một cái ổ chuột. Một cái nhà lúc mà người ta cho mướn thì sạch sẽ, xong vào ở giống như cái ổ chuột, cái chuồng heo, lăn lóc. Rồi ơi, em là thanh niên Việt Nam, em cũng sáng sủa đẹp trai mà em ăn ở kỳ cục quá ơi. Mọi người nhìn nè, em nó vô nó quăng đồ tùm lum tùm la hết vậy. Bước vô nhà là một cái mùi sộc lên, mùi thúi. Mới đầu mình còn tưởng là xác chết hay sao chứ hết hồn luôn. Mở tủ lạnh ra nha. Trời ơi, đồ mọi người nhìn nha, cái đồ ăn mà em nó để vậy, nó nhìn giống như là để phân vô trong cái tủ lạnh của người ta vậy đó. Rồi bay nè, nhận bay nè, nước còn chảy là thấy gớm không đó. Rau ghiếc này nọ chảy, một cái mùi thúi quắc luôn. Không thể hiểu nổi một cái thanh niên sạch sẽ có ý thức, ăn học mà đi mướn nhà người ta xong làm cái trò như vậy, không thể hiểu nổi đó. Và mới đầu mình thực sự là mình rất sợ nha, tại vì á mình thấy khóa cửa ngoài, bây giờ thanh niên nó manh động lắm, lỡ nó làm cái trò gì hại người này kia xong rồi đó. Hên là nó chưa đến cái mức độ đó, mà các bạn nhìn cái nhà mà nó ở như cái chuồng heo, kinh khủng. Mình mà ở đây thêm nửa tiếng nữa chắc là mình cũng đi nhập viện luôn, mọi người thấy không. Trời ơi, cái sofa một cái lớp bụi đó. Xin thông báo đấy với em và những ai biết bạn này thì hãy liên hệ gấp Quỳnh Trần. Chúng tôi không chấp nhận những cái con người, những cái thanh niên Việt Nam sáng sủa đẹp trai mà đi làm những cái hành động như vậy, quá tệ hại. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì như những gì mà Quỳnh đã đưa ra phía đầu video mọi người xem thì mọi người cũng biết rồi đó. Và hôm nay thì Quỳnh xem cái video đó xong á, thật sự thì Quỳnh rất là buồn luôn, không có còn tâm trạng nào mà để mà mình làm cái video nữa. Thì thật hư cái câu chuyện này thì nó như thế nào nha mọi người. Thì nếu mà bạn nào theo dõi video của Quỳnh từ lâu á, thì chắc chắn mọi người sẽ biết rằng là Quỳnh có hay chia sẻ với mọi người á, là năm 2015 thì Quỳnh có mua một căn hộ chung cư bên Việt Nam cho mẹ của Quỳnh, để cho mẹ Quỳnh có một nơi riêng tư để sinh sống nó thoải mái hơn. Và những lần mà Quỳnh về Việt Nam thì Quỳnh cũng có ở trong căn nhà này và cũng có quay cho mọi người xem. Nếu mà bạn nào có theo dõi thì chắc cũng đã biết. Và cái thời gian gần đây á, thì mẹ Quỳnh không ở nữa và mới dọn về phía bên Bình Thạnh, cái nơi mà Quỳnh được sinh ra và lớn lên ở đó. Tại vì ở bên đó thì gần cô dì chú bác và mẹ Quỳnh sống ở bên đó thì mẹ Quỳnh cảm thấy thoải mái hơn. Thì khi mà lớn tuổi rồi thì mẹ Quỳnh thích sống ở những nơi gần gia đình như vậy đó mọi người. Thì đó cũng là một điều thông cảm và đó cũng là lý do mà tại sao mẹ Quỳnh mới cho mướn cái ngôi nhà này. Và thật ra thì trong cái câu chuyện này thì cũng một lỗi do là phía gia đình Quỳnh, mẹ Quỳnh thì cũng đã lớn tuổi rồi mọi người.
thì lớn tuổi và mắt thì cũng kém và cũng không có kinh nghiệm cho mướn nhà cho lắm, và mới xảy ra cái tình trạng như ngày hôm nay. Hôm nay Quỳnh chia sẻ câu chuyện này lên là lúc đầu á, gia đình Quỳnh á cũng nói là Quỳnh phốt em này lên đi để mà cho em này á, sống, đừng có mà mình vô ý thức quá. Và khi mà Quỳnh muốn làm cái phốt này lên á, Quỳnh cũng suy nghĩ rất là nhiều lần mọi người, và Quỳnh đã là định cho qua luôn, bởi vì Quỳnh biết là tại vì cái này nó đã xảy ra cách đây 2 tuần, Quỳnh định đã cho qua rồi. Tại vì ngay đầu tháng là Quỳnh đã biết là Quỳnh cái tháng này là cái tháng 3 âm lịch, mà tuổi Sửu của Quỳnh thì nó cũng không được tốt, Quỳnh cho qua rồi. Nhưng mà vì lý do tại sao mà hôm nay mình làm cái video này là bởi vì á, sau 2 tuần vừa qua thì bây giờ mới phát hiện ra thêm là một số đồ đạc bị hư, cũng như là hóa đơn tiền điện, tiền nước chưa thanh toán, cộng thêm với lại phí quản lý nữa mọi người. Vì khi vào nhà kiểm tra thì lúc đó là điện đã bị tắt rồi, cho nên không có kiểm tra được đồ đạc trong nhà. Và lý do tại sao mà Quỳnh không phốt em này lên, nó có rất là nhiều lý do. Là tháng này là cái tháng mà Quỳnh không tốt, và cái tháng thứ hai nữa, và cái thứ hai nữa là Quỳnh nghĩ á, ai rồi cũng có sai lầm, và cái sai lầm là mình nhận ra sai lầm và mình để sửa chữa. Quỳnh lên đây không phải là Quỳnh nói câu chuyện này của Quỳnh để mọi người thương hại Quỳnh, hoặc là mọi người sẽ nghĩ do mày ngu mày chịu. Đúng rồi, Quỳnh ngu Quỳnh chịu, và Quỳnh chia sẻ cái câu chuyện này lên để cho một số bạn sống có ý thức hơn, cũng như là những người mà cho mướn nhà chưa có kinh nghiệm thì sẽ có kinh nghiệm hơn. Thì tất nhiên mẹ Quỳnh cho mướn nhà thì cũng sẽ là lấy cái tiền đặt cọc nha mọi người, lấy tiền đặt cọc, và lấy tiền đặt cọc là 2 tháng tiền nhà, 1 tháng tiền cọc. Khi em đó là ở nhà xong thì em đó mới báo với mẹ Quỳnh em đó vào mướn nhà là tháng 11 năm vừa rồi, và em đó mới báo với mẹ Quỳnh là ở xong được khoảng là 2 tháng thì cọc 1 tháng thôi mọi người. Thì tới cái tháng mà còn có tiền cọc á, thì em đó mới báo là em đó đi về quê ăn Tết. Thì như tất cả mọi người cũng biết thì Tết mà người ta mướn nhà thì người ta đi về quê người ta ăn Tết, đó là chuyện bình thường. Em đó chỉ báo đúng một câu như vậy thôi. Và tới cái lúc mà mẹ mình gọi điện thoại á, để mà hỏi là tại sao tháng này chưa chuyển tiền cho mẹ Quỳnh, bởi vì là mẹ Quỳnh á, thì cho số tài khoản để chuyển khoản, và cái nhà mà cho mướn thì nó cũng cách xa cái nhà mà mẹ Quỳnh đang ở hiện tại, một bên Bình Chánh, một bên Bình Thạnh. Cũng vì là nghĩ là em này là sinh viên, là cao to đẹp trai, cho nên là tất nhiên là sẽ có ý thức hơn, và cũng lớn rồi mọi người, cho nên mẹ Quỳnh cũng rất là tin tưởng. Mẹ Quỳnh mới cho số tài khoản chứ không có lấy tiền mặt nha mọi người. Thì cứ thấy là sao đợi hoài mà không có thấy chuyển tiền, mà gọi điện thoại nhắn tin thì không có bắt máy. Mẹ Quỳnh cũng sợ chứ mọi người, trời ơi tự nhiên cho người ta mướn nhà mà bây giờ gọi điện thoại nhắn tin không bắt máy, không biết trong nhà mình nó có chuyện gì hay không. Lúc mà mẹ Quỳnh đi lên để mà mở cửa vào, mọi người sợ chứ mọi người, cho nên mới nhờ bạn của Quỳnh để mà đi phụ chung vô mở cửa. Thì lúc mà đi qua mở cửa thì có nhờ mấy chú bảo vệ ở khu đó lên chung. Thì mấy chú đó nói là nhà cho mướn rồi, bây giờ là phải cần là có công an này nọ kia, lỡ người ta vô người ta đòi là mất đồ đạc này kia trong đó thì sao mọi người. Trời ơi, mình mướn mình không liên lạc được mà bây giờ kêu đòi công an này nọ kia nữa thì như thế nào. Lo lắm mọi người ơi, lỡ bây giờ thanh niên trai tráng bây giờ thì mọi người cũng biết rồi đó. Như anh bạn mình cũng đã nói, cũng rất là sợ chứ mọi người. Và khi mà mở cửa vô thì sự việc nó như vậy đó. Thì qua câu chuyện ngày hôm nay thì Quỳnh cũng mong muốn rằng ai rồi cũng có lỗi lầm. Quỳnh cũng không muốn bóc phốt bạn này lên, cũng mong cho bạn qua cái sự việc này để mà bạn có cơ hội để mà sửa chữa. Bởi vì mình còn trẻ, mình còn nhiều cơ hội để sửa chữa, và mình đừng vấp lên cái sai lầm của mình nữa. Và cái thứ hai là Quỳnh muốn nhắn nhủ đối với những bạn nào mà cho mướn nhà thì cũng nên rút kinh nghiệm như Quỳnh. Nếu như mà không gọi điện thoại nhắn tin được thì mình sẽ chạy lên cái nhà của mình và mình sẽ coi liền, đừng để ra tình trạng như thế này nha mọi người. Và cái thứ ba nữa là cho những bạn nào còn trẻ sống có ý thức hơn, khi mà mình mướn nhà người ta, mình vô mình mướn thì mình mướn căn nhà người ta đưa cho mình nó rất là sạch sẽ đẹp đẽ, tất cả mọi đồ đạc mình cho mướn hết, và sau đó thì đồ của Quỳnh bị hư. Nói chung là năm xuôi tháng hạn, tiền của Quỳnh ra rồi tai tiếng thì đủ thứ, cho nên Quỳnh cũng không có muốn làm lớn chuyện nữa.
Quỳnh chia sẻ câu chuyện này lên là để mong muốn những bạn nào mà đi mướn nhà thì sống có ý thức hơn một chút xíu vậy thôi. Quỳnh cảm ơn mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Hẹn gặp lại mọi người ở video lần sau nha. Bye bye.